công ty tiếng Pháp số 8 chúc mọi người một năm mới làm ăn phát đạt, gặt hái được nhiều thành công. Chúc mọi người một năm mới vạn sự như ý, an khang thịnh vượng. Chúc mừng năm mới, ruộng chúc tân xuân. Chỉ là chuyện năm cũ thôi, đón chào năm mới. Giờ tôi khép lại, thêm một năm nữa đã trôi. Xin chào năm mới.